Okay, hey guys, welcome back to the video. And today is almost just one more week is the International Women Day. So, to make my girlfriend happy, I am going to customize this keyboard and give it to her since she said that she's also want to have one too. So this is my journey of trying to make her the best keyboard for her. And of course, she hates I gave her something like crazily expensive. So this keyboard I got it like for $20. Yeah, less than 30 bucks, less than $30. So yep, this thing should be fine and just need to have a little bit of tweaks and it should be good. And throughout the videos, I am going to talk in Vietnamese. So yeah, hope you guys enjoy this. Ok bé, thì đây sẽ là quà 8 tháng 3 của bé. Thì đáng lý ra anh nên mua màu trắng, nhưng mà tại vì lỡ rồi nên để xem anh có thể làm được cái gì. Thì cái này là phím silent nên là nó sẽ nghe khá là ít tiếng. Thì đầu tiên là anh sẽ tháo cái bàn phím này ra để quay coi là bên trong nó có gì. Ok, tháo phím thôi. Trời ơi, cái tu vít này nó không có được. Oh no. Ok, rồi chặt thế.
coi tháo ra như thế nào nhé. Ok, ra nè con. Có thiếu ốc không ta? Nhìn có vẻ là không. Ok. Yeah. Wow, ok. Rồi. Rút được cái hộp ra rồi thì ok, thì yeah, cái nó đúng nghĩa là thì bây giờ anh sẽ đi mua băng keo giấy để dán cái lớp đằng sau này cho tiếng nó đầm hơn xíu. À mà trước hết anh sẽ hay giờ ok, anh sẽ tháo tung cái bàn phím này ra, thay switch cũng như là thay keycap luôn. Yeah. Ok, cập nhật tình hình một xí nha. Thì yeah, đây là đã tháo hết keycap ra và bây giờ anh sẽ bắt đầu tháo switch ra. Ok, switch đã xong hết rồi. Thì bây giờ đã đến lúc là tháo cái phần màu trắng trắng này ra để lót một cái lớp form mỏng ở dưới. Rồi, thì hụt nãy giờ nửa tiếng mới có thể lấy được cái phần màu trắng này ra khỏi cái phần này. Bởi vì có một cái con ốc nó bị rèn. Trời ơi, mô Phật. Ok, thì bây giờ cái việc mà anh cần làm sẽ là cắt cái miếng form màu trắng này ra, rồi sau đó là áp lên trên cái mặt điện này cho tiếng nó, nói chung là người ta nói là tiếng nó sẽ poppy, nó nổ hơn xí. Ok, đã lót form xong thì bây giờ bắt vít dán để đính cái này lên lại. Ok, let's go. Ok, đã xong thì bây giờ đã đến lúc dán băng keo vào mặt xong. Ê, ok, đã gắn lên cái bàn phím xong. Còn bây giờ thì chỉ cần gắn switch với keycap lên nữa thôi. Mà anh đang suy nghĩ không biết là bé muốn cái bàn phím nó dạng như là nó không phát ra tiếng luôn hay là nó hơi có tiếng một xí. Nhưng mà anh nghĩ là anh sẽ cố gắng nó có tiếng nhưng mà nó không quá ồn. Đã gắn switch xong rồi thì tại vì anh thấy là bé thích màu hồng nên anh cho cái màu hồng này lên đây. Cái này hồi xưa anh mua có nhiều đây thôi nên là anh cho thêm cái màu này, thêm cái switch khác này vô nữa. Yeah, và nhưng mà yeah, bây giờ anh sẽ gắn keycap lên. Tiền tiên, cuối cùng đã xong cái bàn phím dành cho bé. Để anh bật lên. Wow, ok, nhìn cũng cũng đó. Để thử âm thanh coi được không nha.
Hello bé. Thì hồi trước hồi hôm bữa là thay cái bộ này rồi, nhưng mà thấy nó có vẻ không được cute lắm, nên là bây giờ anh đặt một bộ keycap khác nó cute hơn. Giờ thì bắt đầu tháo cái bộ keycap cũ ra và gắn bộ mới vô thôi. Hai bé thì tèn tén, quà của bé đã xong rồi nè. Ngon lành luôn.